Người trong thành năm đó đều nói rằng họ từng nhìn thấy một con cá chép nằm trước tượng Quan Âm trong chùa như đang khóc. Ban đầu ai cũng nghĩ đó chỉ là chuyện lạ tình cờ. Nhưng vài ngày sau, một sự việc xảy ra khiến cả phủ thành phải bàn tán suốt nhiều năm. Có người nói đó chỉ là trùng hợp, nhưng cũng có người tin rằng đó là nhân quả tìm về. Câu chuyện hôm nay là một giai thoại cổ mà người xưa truyền lại, được chúng tôi biên tập để nhắc con người sống thiện lương hơn. Nếu bạn thích những câu chuyện cổ trang mang ý nghĩa nhân quả như thế này, hãy đăng ký kênh và ở lại nghe trọn câu chuyện. Trong phủ thành Thanh Lạc có một ngôi chùa cổ tên là Thanh Tịnh Tự. Ngôi chùa ấy đã tồn tại gần 300 năm, nằm nép mình dưới chân một ngọn núi thấp Vạn Đạo Sơn, phía trước là hồ nước rộng, 4 mùa lặng gió. Người trong phủ thành đều biết hồ ấy có một truyền thuyết kỳ lạ. Bởi giữa hồ có một con cá chép trắng rất lớn, thân dài, gần bằng cánh tay người trưởng thành, vảy trắng như bạc. Dưới ánh mặt trời đôi khi phản chiếu ánh sáng nhàn nhạt giống như ngọc bích. Nhưng điều khiến người ta nhắc đến nó không phải kích thước, mà là một thói quen kỳ lạ kéo dài đã nhiều năm. Mỗi ngày, đúng vào lúc tiếng chuông sớm của chùa vang lên, khi sương còn phủ mờ mặt nước và các tiểu tăng bắt đầu quét sân, con cá chép ấy lại từ giữa hồ bơi chậm rãi về phía bậc đá dẫn lên chính điện. Nó không vẫy mạnh đuôi như những con cá khác, mà bơi rất chậm, rất yên, giống như một kẻ đang suy nghĩ điều gì đó rất xa xôi. Khi tới sát bậc đá, nó sẽ dừng lại ngay chỗ nước nông, ngẩng đầu lên hướng về pho tượng Quan Âm Bồ Tát trong chính điện. Từ ngoài hồ nhìn vào, pho tượng Quan Âm được đặt ngay giữa điện thờ, cao gần bằng 2 người, gương mặt hiền hòa, mắt khép hờ, tay cầm tịnh bình. Mỗi buổi sáng, khi ánh nắng đầu ngày rọi qua cửa điện, ánh sáng sẽ chạm vào gương mặt tượng Phật, trước tiên khiến bức tượng giống như đang tỏa ra một tầng ánh sáng dịu dàng. Con cá chép trắng thường ngẩng đầu nhìn tượng rất lâu, lâu đến mức đôi khi tiểu tăng quét sân xong, tụng kinh xong, quay lại nhìn thì nó vẫn còn ở đó. Có lúc mặt nước lặng đến mức bóng của tượng Quan Âm phản chiếu xuống hồ, hòa cùng bóng con cá, khiến người nhìn có cảm giác như giữa nước và trời đang có một cuộc đối thoại thầm lặng mà con người không thể nghe được. Chuyện này ban đầu chỉ khiến vài tiểu tăng tò mò. Nhưng rồi có một hôm vào cuối thu năm ấy, một lão bán trà trong thành lên chùa dâng hương, tình cờ đứng trên bậc đá nhìn xuống hồ đúng lúc chuông chiều vang lên. Ông ta nhìn thấy con cá chép trắng ngẩng đầu nhìn tượng Quan Âm rất lâu, lâu đến mức mặt nước gần như không gợn sóng. Rồi ông ta bỗng giật mình nói nhỏ với người bên cạnh rằng hình như vừa thấy 2 giọt nước rơi xuống từ mắt cá. Người kia ban đầu tưởng ông nói đùa, nhưng khi cúi xuống nhìn kỹ, đúng lúc ấy mặt nước lại gợn lên 2 vòng tròn nhỏ, giống như có giọt gì đó vừa rơi xuống. Câu chuyện ấy từ miệng lão bán trà truyền ra ngoài chợ, rồi lan khắp phủ thành. Người tin thì nói con cá chép ấy là linh vật nghe kinh đã lâu nên có linh tính, người không tin thì cười rằng cá làm gì có nước mắt. Nhưng kể từ hôm đó, mỗi khi có người lên chùa, họ đều vô thức đứng lại bên hồ để nhìn con cá chép trắng. Có người còn mang theo bánh vụn ném xuống nước, nhưng lạ là con cá ấy hầu như không bao giờ tranh ăn. Cá trong hồ rất nhiều, chỉ cần có thức ăn rơi xuống là cả đàn lập tức lao tới, nước bắn tung tóe. Nhưng con cá chép trắng vẫn chỉ lặng lẽ bơi quanh bậc đá, như thể nó không quan tâm đến chuyện ăn uống. Trụ trì của Thanh Tịnh Tự là một vị hòa thượng đã ngoài 60 tuổi, pháp danh Huyền Tâm, người trong phủ thành đều gọi ông là Huyền Tâm Đại Sư. Ông vốn là người ít nói, gương mặt gầy, đôi mắt sâu nhưng rất sáng. Có lần một thương nhân từ xa tới chùa dâng hương, nghe chuyện con cá chép trắng bèn hỏi đùa rằng liệu con cá ấy có phải đang tu hành không? Huyền Tâm Đại Sư nghe vậy, chỉ nhìn ra mặt hồ rất lâu, rồi nói một câu khiến nhiều người sau này nhớ mãi, con cá đó hình như đang đợi một người. Câu nói ấy nghe qua tưởng như vô tình, nhưng lại khiến người nghe cảm thấy trong đó có điều gì đó rất khó hiểu. Đợi ai, cá làm sao biết đợi người, nhưng đại sư nói xong cũng không giải thích thêm, chỉ tiếp tục tụng kinh như thường. Những năm sau đó, con cá chép trắng vẫn giữ thói quen cũ. Mỗi ngày 2 lần chuông chùa vang lên, nó đều bơi tới bậc đá nhìn tượng Quan Âm rất lâu. Những tiểu tăng mới vào chùa ban đầu cũng thấy lạ, nhưng sống lâu rồi lại coi đó như chuyện bình thường. Chỉ có một tiểu tăng tên là Minh Tịnh, mới 16 tuổi, tính tình hiếu kỳ, mỗi lần rảnh rỗi đều ra hồ nhìn con cá. Có hôm cậu ngồi cả buổi chiều bên bậc đá, nhìn con cá chép bơi chậm rãi trong nước, rồi lẩm bẩm rằng không hiểu trong đầu con cá ấy đang nghĩ gì.
Một buổi tối đầu đông năm ấy, trời trở gió, khách dâng hương đã về hết, trong chùa chỉ còn tiếng gió thổi qua rừng trúc sau điện. Minh Tịnh được phân công trực đêm ở chính điện, nhiệm vụ chỉ là thay đèn dầu khi gần tắt và đóng cửa điện sau canh 2. Công việc ấy vốn rất yên tĩnh, đôi khi yên tĩnh đến mức người ta có thể nghe rõ tiếng nước nhỏ xuống từ mái hiên. Đêm ấy trăng không sáng, mây che kín bầu trời, hồ nước trước chùa đen như mực. Minh Tịnh vừa thay đèn xong thì bỗng nghe tiếng bước chân rất khẽ ngoài sân. Cậu nghĩ có lẽ là Huyền Tâm Đại Sư đi kiểm tra chùa nên không để ý. Nhưng khi nhìn ra cửa điện, cậu thấy một người đàn ông trung niên mặc áo vải xám đang đứng trước tượng Quan Âm. Người ấy lưng hơi còng, tóc đã điểm bạc, áo quần ướt đẫm như vừa đi qua mưa, nhưng đêm ấy hoàn toàn không có mưa. Người đàn ông quỳ xuống trước tượng Quan Âm, lạy rất lâu. Minh Tịnh đứng phía sau cột điện nhìn, trong lòng có chút nghi hoặc, bởi cổng chùa đã đóng từ trước khi trời tối, bình thường không ai có thể vào được. Nhưng điều khiến cậu ngạc nhiên hơn là khi người đàn ông ấy cúi đầu rất thấp, rồi nói một câu rất khẽ, giọng nói trầm đến mức gần như tan vào bóng tối. 100 năm rồi, cuối cùng hắn cũng tới. Minh Tịnh nghe câu ấy mà không hiểu gì. Cậu định bước ra hỏi người kia là ai, nhưng vừa đi được 2 bước thì người đàn ông đã đứng dậy, quay lưng bước ra khỏi điện. Bước chân ông ta rất chậm, giống như một người đã đi qua quãng đường rất dài. Minh Tịnh vội chạy theo ra cửa, nhưng khi ra tới bậc đá thì người đàn ông ấy đã đi xuống hồ. Điều kỳ lạ là mặt nước không hề bắn lên, không hề có tiếng động. Người đàn ông bước xuống như thể mặt hồ chỉ là một tấm gương mỏng, rồi trong chớp mắt thân hình ông ta chìm vào bóng tối của nước. Minh Tịnh đứng lặng trên bậc đá, cậu nhìn xuống hồ rất lâu, nhưng chỉ thấy mặt nước lặng im, gió nhẹ thổi qua làm gợn lên vài vòng sóng nhỏ. Sáng hôm sau, khi tiếng chuông chùa vang lên, Minh Tịnh chạy ra hồ ngay lập tức. Con cá chép trắng đã nổi lên đúng chỗ bậc đá, chỗ mà đêm qua người đàn ông bước xuống nước. Nó ngẩng đầu nhìn tượng Quan Âm như mọi ngày, nhưng không hiểu vì sao hôm ấy Minh Tịnh cảm thấy ánh mắt của con cá ấy có gì đó rất buồn. Minh Tịnh kể chuyện đêm qua cho vài tiểu tăng khác nghe, nhưng ai cũng nghĩ cậu hoa mắt vì thức khuya. Chỉ có Huyền Tâm Đại Sư nghe xong thì im lặng rất lâu. Ông đi ra hồ nhìn con cá chép trắng, đứng đó rất lâu rồi khẽ thở dài. Nhưng khi Minh Tịnh hỏi có phải trong hồ có điều gì kỳ lạ không, Đại Sư chỉ lắc đầu, nói rằng mọi chuyện trên đời đều có nhân duyên của nó, có những việc con người không cần biết quá sớm. Những ngày sau đó, trong phủ thành Thanh Lạc bắt đầu xuất hiện một tin đồn khác. Quan tri phủ mới nhậm chức tên là Bá Tài, vốn là người nổi tiếng tham lam và tàn nhẫn. Người trong thành nói rằng chỉ trong vài tháng hắn đã thu thêm đủ loại thuế kỳ quái, từ thuế buôn muối, thuế buôn gạo cho tới cả tiền, tu sửa cầu đường, mà chẳng ai thấy cầu đường nào được sửa. Nhà nào không nộp đủ tiền thì lính của phủ sẽ tới gây khó dễ. Một số thương nhân trong thành bàn nhau rằng nếu muốn làm ăn yên ổn thì tốt nhất nên tìm cách dâng lễ cho Bá Tài. Trong một buổi sáng cuối đông, Bá Tài cùng vài tên tùy tùng lên Thanh Tịnh tự, dâng hương cầu phúc. Bề ngoài, hắn nói là cầu phúc cho dân trong phủ, nhưng ai cũng biết, hắn chỉ muốn cầu cho việc làm ăn tham ô của mình không bị phát hiện. Khi đoàn người tới cổng chùa, Huyền Tâm Đại Sư vẫn ra tiếp như với mọi khách hành hương khác. Bá Tài nhìn quanh chùa một vòng rồi cười nói rằng nơi này phong cảnh không tệ, đáng tiếc hơi vắng vẻ. Nhưng khi đi ngang qua hồ trước điện, ánh mắt hắn bỗng dừng lại. Giữa mặt hồ, con cá chép trắng đang bơi chậm rãi. Ánh nắng chiếu xuống làm vảy cá sáng lên như bạc. Bá Tài nhìn chằm chằm một lúc rồi bật cười lớn, nói với lính đi theo rằng con cá này to thật, chắc là linh vật của chùa. Một tên lính lập tức phụ họa rằng nếu là linh vật thì thịt chắc rất ngon. Bá Tài nghe vậy càng cười lớn hơn. Huyền Tâm Đại Sư đứng bên cạnh khẽ nói rằng con cá ấy đã sống trong hồ rất lâu, mong quan lớn đừng làm phiền nó. Nhưng Bá Tài chỉ phẩy tay, nói giọng nửa đùa nửa thật rằng linh vật thì càng nên mang về phủ để chiêu đãi khách quý. Những lời ấy nói ra tưởng như chỉ là câu nói đùa của một kẻ quyền thế, nhưng không ai biết rằng từ khoảnh khắc đó, một sợi dây nhân quả đã bắt đầu siết chặt vận mệnh của rất nhiều người trong phủ thành Thanh Lạc. Sau khi nhìn thấy con cá chép trắng trong hồ, quan tri phủ Bá Tài dường như không còn chú ý đến việc dâng hương nữa. Hắn đứng bên bờ hồ rất lâu, ánh mắt chăm chăm nhìn theo thân cá đang bơi chậm rãi dưới làn nước.
Con cá chép trắng lúc ấy vẫn bơi quanh bậc đá như mọi ngày. Khi tiếng chuông chùa vang lên báo giờ tụng kinh trưa, nó từ từ nổi lên sát mép nước, ngẩng đầu hướng về tượng Quan Âm trong chính điện. Ánh nắng giữa trưa rọi xuống khiến vảy cá sáng lên lấp lánh. Cảnh tượng ấy vốn đã quen thuộc với người trong chùa, nhưng hôm nay lại khiến đám người của Bá Tài nhìn với ánh mắt khác. Bá Tài nói rằng trên đời này cá chỉ là cá, làm gì có chuyện tu hành hay linh vật. Hắn quay sang lính của mình ra lệnh rằng khi rời chùa thì mang theo lưới, bắt con cá ấy đem về phủ. Mấy tên lính lập tức đáp lời, trong mắt chúng, đây chỉ là việc rất bình thường. Trong phủ của Bá Tài, mỗi tháng đều có yến tiệc lớn nhỏ, thịt cá quý hiếm vốn không thiếu. Nhưng một con cá lớn sống trong hồ chùa lại khiến chúng cảm thấy có chút thú vị. Minh Tịnh lúc ấy đứng phía sau nghe thấy mọi chuyện, lòng cậu bỗng thấy bất an. Không hiểu vì sao, cậu nhớ lại cảnh tượng đêm nọ, người đàn ông áo vải bước xuống hồ. Hình ảnh ấy vẫn còn rất rõ trong đầu cậu, giống như một điều gì đó chưa kết thúc. Buổi tụng kinh hôm đó diễn ra như thường lệ. Tiếng mõ, tiếng chuông vang lên đều đặn trong chính điện. Con cá chép trắng vẫn nằm dưới bậc đá như đang lắng nghe từng câu kinh. Nhưng Minh Tịnh nhìn nó rất lâu, trong lòng có cảm giác kỳ lạ khó tả, giống như đang nhìn một người quen sắp phải rời đi rất xa. Đến chiều, khi mặt trời bắt đầu nghiêng về phía núi, đoàn người của Bá Tài chuẩn bị rời chùa. Trước khi đi, hắn còn quay lại nhìn hồ một lần nữa, ánh mắt mang theo vẻ quyết định. Không lâu sau khi họ xuống núi, 3 tên lính quay trở lại, mang theo một tấm lưới lớn và một cây sào dài. Chúng không hề che giấu ý định của mình, vừa bước vào sân chùa đã đi thẳng ra hồ. Một vài tiểu tăng nhìn thấy liền chạy đi báo với Huyền Tâm đại sư. Nhưng khi đại sư ra tới bờ hồ, đám lính đã bắt đầu thả lưới xuống nước. Mặt hồ vốn yên tĩnh bỗng chốc náo động, đàn cá trong hồ hoảng loạn bơi tán loạn. Lưới được kéo vòng quanh bậc đá, nước văng lên từng đợt. Con cá chép trắng lúc đầu chỉ bơi chậm như thường, nhưng khi lưới siết lại, nó bắt đầu vùng vẫy mạnh hơn. Minh Tịnh đứng trên bậc đá nhìn xuống, tim đập rất nhanh. Cậu chưa từng thấy con cá ấy bơi nhanh như vậy. Đuôi cá quẫy mạnh khiến nước bắn lên tận bậc đá, nhưng chiếc lưới đã khép vòng, từng chút một kéo nó lên gần mặt nước. Huyền Tâm đại sư bước tới gần bờ hồ, giọng ông vẫn bình tĩnh nhưng rõ ràng hơn thường ngày. Ông nói rằng nơi đây là chùa chiền, mong họ đừng làm chuyện sát sinh trước điện Phật. Một tên lính quay lại cười nói rằng đây là lệnh của quan tri phủ, ai dám cản. Câu nói ấy vừa dứt, lưới đã kéo chặt hơn. Con cá chép trắng bị ép lên sát mặt nước. Ánh nắng chiều chiếu xuống khiến thân nó sáng lên, nhưng lần này ánh sáng ấy lại khiến cảnh tượng trở nên đau lòng. Cuối cùng, 3 tên lính dùng sào nâng tấm lưới lên khỏi mặt hồ. Con cá chép trắng nằm gọn trong lưới, thân nó vẫn còn quẫy mạnh. Nước từ vảy cá rơi xuống bậc đá từng giọt. Đúng lúc ấy, một chuyện khiến tất cả những người đứng gần đó đều sững lại xảy ra. Khi tấm lưới được kéo sát vào bậc đá, con cá chép trắng bất ngờ ngẩng đầu lên rất cao, rồi thân cá đập mạnh xuống bậc đá một lần. Âm thanh vang lên khô khốc giữa không gian yên tĩnh. Những người đứng gần đều giật mình, nhưng con cá không dừng lại. Nó lại đập đầu xuống bậc đá lần thứ 2, rồi lần thứ 3, 3 lần liên tiếp. Nhìn từ xa, cảnh tượng ấy giống như một người đang cúi đầu lại. Và hướng nó cúi lại chính là tượng Quan Âm trong chính điện. Ngay cả mấy tên lính vốn quen cảnh giết mổ cũng thoáng chần chừ. Một tên lẩm bẩm rằng con cá này thật sự có chút tà môn. Nhưng rồi hắn vẫn kéo lưới lên, buộc chặt lại. Con cá chép trắng lúc ấy dường như đã không còn vùng vẫy nữa. Thân nó nằm yên trong lưới, chỉ có mang cá khẽ mở ra đóng lại. Minh Tịnh đứng trên bậc đá nhìn theo mà cảm thấy cổ họng nghẹn lại. Không hiểu vì sao, cậu bỗng nghĩ tới câu nói của Huyền Tâm đại sư, con cá đó hình như đang đợi một người. 3 tên lính khiêng tấm lưới rời khỏi chùa. Bóng họ dần dần khuất sau con đường đá dẫn xuống núi. Chiều hôm đó, hồ nước trước chùa trở nên lặng lẽ khác thường. Đàn cá vẫn bơi trong nước, nhưng chỗ bậc đá nơi con cá chép thường nổi lên lại trống trơn. Đêm xuống rất nhanh, trong phủ của Bá Tài, gia nhân đang chuẩn bị cho một bữa tiệc nhỏ. Con cá chép trắng được đặt trong một chiếc thùng gỗ lớn đầy nước. Đầu bếp trong phủ nhìn thấy kích thước của nó thì tỏ ra rất hài lòng, nói rằng thịt cá như thế này làm món hấp hay nấu canh đều rất ngon.
Nhưng khi hắn định vớt cá ra khỏi thùng, con cá bỗng quẫy mạnh một lần. Cuối cùng, nước bắn tung tóe lên nền sân. Sau đó, nó nằm yên, đầu bếp kiểm tra một lúc rồi nói rằng cá đã chết. Hắn cho người đem cá vào bếp chuẩn bị làm thịt, nhưng khi dao vừa chạm vào vảy cá, một cơn gió mạnh bỗng thổi qua sân phủ. Đèn lồng treo trước hiên rung lắc dữ dội. Đầu bếp chửi thầm vài câu rồi tiếp tục làm việc, cho rằng chỉ là gió đêm bình thường. Cùng lúc đó, trong phòng ngủ của bá Tài, vị quan tri phủ vừa uống xong chén rượu trước khi đi ngủ. Hắn vốn không phải người mê tín, nên chuyện bắt cá ban ngày đối với hắn chẳng đáng để suy nghĩ thêm. Đêm ấy hắn ngủ rất nhanh, nhưng đến nửa đêm, bá Tài bỗng thấy mình đang đứng bên bờ sông trong một giấc mơ. Bầu trời trong mơ tối đen, mặt nước sông đục ngầu. Một người đàn ông mặc áo vải, ướt sũng đang đứng trước mặt hắn. Nước từ áo người ấy nhỏ xuống đất từng giọt. Gương mặt người đàn ông tái nhợt, nhưng ánh mắt lại nhìn bá Tài rất rõ. Một lúc lâu sau, người ấy mới cất giọng khàn khàn: "Ngươi còn nhớ bờ sông năm xưa không?" Bá Tài trong mơ cảm thấy tim mình bỗng thắt lại, nhưng hắn vẫn cố nói rằng mình không biết người kia là ai. Người đàn ông ướt sũng khẽ cười, nụ cười ấy lạnh đến mức khiến không khí xung quanh như đóng băng. Ông ta nói rất chậm: "Ta là Lân Vũ." Nghe tới cái tên ấy, bá Tài bỗng thấy đầu óc mình choáng váng. Nhưng trước khi hắn kịp nói gì, người đàn ông đã bước tới một bước. Nước từ người ông ta rơi xuống sàn phòng, lan ra như những vệt tối. Giọng nói tiếp theo vang lên sát bên tai bá Tài, rõ ràng từng chữ một: "Chính tay ngươi đã đẩy ta xuống nước." Ngay lúc ấy, bá Tài giật mình tỉnh dậy, mồ hôi ướt đẫm lưng áo. Trong phòng chỉ có ánh đèn dầu leo lét, không có ai đứng bên giường cả. Hắn ngồi thở dốc một lúc rồi cười gượng, tự nhủ rằng chỉ là ác mộng do uống nhiều rượu. Nhưng hắn không hề biết rằng ở Thanh Tịnh Tự trên núi, cùng đêm hôm đó, Huyền Tâm Đại Sư cũng vừa tỉnh dậy sau một giấc mộng kỳ lạ. Trong mơ, ông nhìn thấy pho tượng Quan Âm trong chính điện tỏa ra ánh sáng rất dịu. Ánh sáng ấy lan ra khắp điện thờ, rồi một giọng nói trầm tĩnh vang lên trong không gian: "Nhân quả 3 đời, hôm nay đã đến lúc kết." Khi tỉnh dậy, Huyền Tâm Đại Sư ngồi rất lâu trước cửa điện nhìn xuống hồ nước tối đen. Ông vẫn chưa hiểu rõ giấc mơ ấy có ý nghĩa gì. Nhưng trong lòng ông biết rằng một việc lớn sắp xảy ra. Sau giấc mộng ấy, cả đêm bá Tài không ngủ lại được. Hắn nằm trên giường nhìn chằm chằm lên xà nhà. Trong đầu cứ lặp đi lặp lại khuôn mặt của người đàn ông ướt sũng kia. Cái tên Lân Vũ nghe quen một cách kỳ lạ, nhưng mỗi khi hắn cố nhớ lại thì trí óc lại như có một lớp sương mù che phủ. Cuối cùng hắn tự trấn an mình rằng chỉ là một cơn ác mộng vô nghĩa trong đời làm quan. Hắn đã gặp vô số kẻ thù, vài giấc mơ kỳ quái thì có gì đáng bận tâm. Nghĩ vậy, hắn kéo chăn ngủ tiếp, nhưng giấc ngủ lần này nặng nề như đá đè lên ngực. Trong khi đó ở Thanh Tịnh Tự, Huyền Tâm Đại Sư vẫn ngồi trước hiên chính điện rất lâu. Gió đêm thổi qua mặt hồ khiến nước gợn lên những vòng sóng nhỏ. Bậc đá nơi con cá chép trắng thường nổi lên giờ trống trơn, nhìn vào chỉ thấy bóng trăng nhạt phản chiếu. Minh Tịnh cũng không ngủ được, cậu ngồi cách đó vài bước, lặng lẽ nhìn mặt nước. Không ai nói gì, nhưng trong lòng cả hai đều có cảm giác rằng sự yên tĩnh này giống như khoảng lặng trước một cơn bão. Đêm thứ hai, sau khi con cá bị bắt, trong phủ của bá Tài bắt đầu xảy ra những chuyện lạ. Gia nhân trực bếp nói rằng nửa đêm họ nghe thấy tiếng nước nhỏ giọt trong bếp, giống như có ai vừa bước ra từ sông. Khi họ thắp đèn kiểm tra thì nền bếp khô ráo, không có dấu vết gì cả. Một người khác lại nói lúc đi ngang qua sân sau thì thấy bóng một người đàn ông đứng bên giếng, áo quần ướt sũng, nhưng khi lại gần thì chẳng thấy ai nữa. Những lời bàn tán ấy ban đầu chỉ lan trong đám gia nhân, bởi ai cũng sợ nói ra sẽ bị mắng là mê tín. Bá Tài thì vẫn cố tỏ ra bình thản, nhưng đêm ấy khi hắn vừa chợp mắt, giấc mộng lại kéo đến. Lần này, hắn thấy mình đứng trên một chiếc thuyền nhỏ giữa dòng sông đục ngầu. Trời tối, gió mạnh, mặt nước cuộn lên từng đợt. Trên thuyền ngoài hắn ra còn có một người khác, một người đàn ông trẻ tuổi mặc áo vải, đang cầm sổ sách ghi chép. Trong giấc mơ, bá Tài cảm thấy cảnh tượng này quen đến mức đáng sợ. Người đàn ông kia quay lại cười nói điều gì đó, nhưng gió lớn quá khiến hắn không nghe rõ. Chỉ thấy hai người tranh luận một lúc, rồi giọng nói của chính hắn trong mơ trở nên lạnh lùng. Hắn bước tới, đẩy mạnh người kia một cái.
người đàn ông áo vải mất thăng bằng, rơi xuống sông. Trong khoảnh khắc rơi xuống, gương mặt người ấy quay lên nhìn hắn, ánh mắt vừa kinh ngạc vừa đau đớn. Ngay lúc đó, Bá Tài trong mơ nhìn rõ khuôn mặt ấy. Chính là người đàn ông đã xuất hiện trong giấc mộng đêm trước. Tiếng nước bắn lên, con thuyền lắc mạnh. Người đàn ông chìm dần xuống dòng sông đục ngầu. Bá Tài giật mình tỉnh dậy lần nữa, lần này hắn không thể tự trấn an mình nữa. Tim hắn đập dồn dập như muốn phá lồng ngực. Trong đầu hắn bỗng lóe lên một ký ức rất xa xôi, giống như một chuyện đã xảy ra từ rất lâu, lâu đến mức hắn tưởng mình đã quên hẳn. Nhưng hắn vẫn cố gạt đi, hắn gọi gia nhân mang rượu tới uống thêm vài chén để trấn tĩnh. Trong ánh đèn dầu chập chờn, gương mặt hắn tái nhợt mà chính hắn cũng không nhận ra. Đêm thứ ba, sau khi con cá chép bị bắt, tai họa thực sự bắt đầu. Lúc ấy đã qua nửa đêm, phủ quan chìm trong yên tĩnh. Gió đông thổi qua mái ngói tạo ra những tiếng rít khô khốc. Đột nhiên từ phía kho phía sau phủ bốc lên một mùi khét nhẹ. Người gác đêm ban đầu tưởng là đèn dầu tắt muộn nên không để ý. Nhưng chỉ một lúc sau, ngọn lửa đã bùng lên từ mái kho. Lửa lan rất nhanh, nhanh đến mức không ai kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra. Những thùng gỗ chứa sổ sách và vàng bạc bắt lửa trước tiên, rồi lửa chạy dọc theo xà nhà, bốc lên đỏ rực cả một góc phủ. Tiếng người la hét vang lên khắp nơi, gia nhân vội vã múc nước dập lửa, nhưng gió mạnh khiến lửa càng bùng dữ dội hơn. Bá Tài bị đánh thức bởi tiếng ồn ào ngoài sân. Khi hắn chạy ra thì thấy ngọn lửa đã nuốt gần hết dãy kho phía sau. Ánh lửa đỏ rực phản chiếu lên gương mặt hắn, làm lộ rõ vẻ hoảng loạn hiếm thấy. Hắn quát lính mang nước dập lửa, nhưng mọi nỗ lực đều vô ích. Chỉ trong một canh giờ, cả kho phía sau phủ đã cháy thành than. Những thứ bị thiêu rụi không chỉ là vàng bạc. Trong kho ấy còn có sổ sách ghi chép những khoản thu bất minh suốt nhiều năm. Những cuốn sổ ấy vốn được Bá Tài giấu rất kỹ, nhưng giờ đây tất cả đều hóa thành tro. Người trong thành sáng hôm sau nhìn thấy khói đen bốc lên từ phủ quan thì bàn tán khắp nơi. Có người nói đó là quả báo của trời, có người lại nói chỉ là tai nạn, nhưng câu chuyện không dừng ở đó. Chỉ 3 ngày sau vụ cháy, từ kinh thành bỗng có công văn khẩn gửi xuống phủ Thanh Lạc. Triều đình cử một đoàn quan tra án tới điều tra việc thu thuế bất thường trong vùng. Không ai biết tin tức ấy từ đâu truyền lên kinh, nhưng đối với Bá Tài thì nó giống như một nhát dao đâm thẳng vào tim. Những ngày sau đó, phủ quan trở nên hỗn loạn. Các quan tra án lục soát từng phòng, hỏi từng gia nhân, thu thập từng mảnh giấy còn sót lại trong đống tro tàn. Mặc dù nhiều sổ sách đã cháy, nhưng vẫn còn đủ chứng cứ để lộ ra vô số khoản tiền mà Bá Tài đã vơ vét từ dân chúng. Tin tức lan khắp phủ thành Thanh Lạc nhanh như gió. Người dân bắt đầu thì thầm rằng tai họa đến với Bá Tài có lẽ không phải ngẫu nhiên. Một số người già trong thành còn nhắc lại câu chuyện về con cá chép trắng trong hồ chùa, nói rằng ngày bị bắt nó đã đập đầu 3 lần trước tượng Quan Âm. Cùng lúc ấy, ở Thanh Tịnh Tự, Huyền Tâm Đại Sư quyết định cho người nạo vét lại một góc hồ gần bậc đá. Ông nói rằng hồ đã lâu không được dọn bùn, cần làm sạch để nước lưu thông. Minh Tịnh và vài tiểu tăng mang xẻng ra xúc bùn dưới chỗ nước nông. Công việc vốn đơn giản, nhưng khi đào sâu xuống lớp bùn dày gần nửa thước, xẻng của Minh Tịnh bỗng chạm phải một vật cứng. Cậu cúi xuống dùng tay gạt bùn ra, rồi bất ngờ gọi lớn. Dưới lớp bùn lộ ra một tấm bia đá nhỏ, chỉ cao hơn nửa cánh tay, bề mặt phủ đầy rêu xanh. Các tiểu tăng cùng kéo tấm bia lên bậc đá. Khi rửa sạch lớp bùn bám trên đó, những dòng chữ cổ bắt đầu hiện ra. Huyền Tâm Đại Sư bước tới nhìn rất lâu. Những dòng chữ khắc trên bia đã mòn theo năm tháng, nhưng vẫn đủ để đọc được câu chuyện ghi lại trên đó. Trên bia viết rằng hơn 100 năm trước, ở vùng này từng có 2 người bạn buôn bán chung tên là Lân Vũ và Bá Tài. 2 người vốn thân thiết, cùng chèo thuyền chở hàng dọc theo con sông lớn phía nam phủ thành. Nhưng một lần nọ, khi chở một chuyến hàng rất quý, Bá Tài nổi lòng tham. Giữa đêm trên sông, hắn đã đẩy người bạn của mình xuống nước để cướp toàn bộ hàng hóa. Người bị hại tên Lân Vũ chìm trong dòng sông lạnh. Sau đó Bá Tài dùng tiền cướp được để đổi tên đổi họ, dần dần gây dựng sự nghiệp, cuối cùng trở thành một thương nhân giàu có. Nhưng chuyện cũ vẫn được một người qua đường chứng kiến. Người ấy sau này khắc lại câu chuyện lên tấm bia này để cảnh tỉnh hậu thế. Đọc đến đây,
Minh Tịnh cảm thấy sống lưng lạnh toát. Cậu nhìn xuống mặt hồ, nơi con cá chép trắng từng bơi lặng lẽ suốt bao năm. Trong đầu cậu bỗng hiện lên giấc mộng mà mình đã thấy. Người đàn ông áo vải bước xuống nước trước tượng Quan Âm. Huyền Tâm Đại Sư khẽ thở dài, ông nhìn bầu trời chiều đang dần tối, trong lòng hiểu rằng câu chuyện này vẫn chưa kết thúc. Bởi nếu tấm bia nói đúng thì cái tên Bá Tài đang bị điều tra trong phủ thành hôm nay chính là cái tên đã xuất hiện trên tấm bia hơn 100 năm trước. Gió từ mặt hồ thổi lên, làm mặt nước gợn sóng. Không ai trong chùa biết rằng đêm hôm đó, một giấc mộng cuối cùng đang chờ Huyền Tâm Đại Sư. Và giấc mộng ấy sẽ tiết lộ toàn bộ bí mật của con cá chép trắng. Đêm xuống nhanh, chuông chùa vang lên báo giờ tụng kinh tối. Tiếng tụng trầm đều lan ra khắp sân chùa rồi tan vào màn đêm trên núi. Khi buổi tụng kinh kết thúc, các tiểu tăng lần lượt trở về phòng nghỉ. Nhưng Huyền Tâm Đại Sư vẫn ngồi lại trong chính điện. Ngọn đèn dầu trước tượng Quan Âm tỏa ánh sáng dịu, chiếu lên gương mặt từ bi của pho tượng. Ông ngồi thiền rất lâu, bên ngoài, mặt hồ lặng như tấm gương đen. Đến gần nửa đêm, Huyền Tâm Đại Sư mới đứng dậy định trở về phòng. Nhưng vừa bước qua ngưỡng cửa chính điện, ông bỗng dừng lại. Một làn gió nhẹ từ hồ thổi lên, mang theo mùi nước rất rõ. Ông quay đầu nhìn ra phía bậc đá. Trong màn sương mỏng của đêm khuya, ông nhìn thấy một bóng người đứng bên hồ. Đó là một người đàn ông trung niên mặc áo vải sẫm màu, tóc buộc gọn phía sau. Quần áo ông ta dường như còn ướt, nước nhỏ xuống bậc đá thành từng giọt nhỏ. Người ấy đứng quay lưng về phía hồ, hai tay chắp lại hướng về chính điện. Huyền Tâm Đại Sư không hề tỏ ra sợ hãi, ông chậm rãi bước xuống bậc đá. Khi đến gần, người đàn ông kia quay đầu lại. Gương mặt ông hiện rõ dưới ánh trăng, chính là gương mặt Minh Tịnh đã kể lại từ đêm trước. Người đàn ông cúi đầu thật sâu trước Huyền Tâm Đại Sư, rồi nói rất khẽ rằng, cuối cùng ông cũng có thể đến đây một lần nữa. Giọng nói ấy không hề vang lên bằng âm thanh rõ ràng như người sống, mà giống như tiếng vọng nhẹ giữa không khí. Nhưng từng chữ vẫn nghe rõ. Huyền Tâm Đại Sư nhìn người trước mặt một lúc, rồi hỏi rằng ông có phải là Lân Vũ hay không. Người đàn ông gật đầu, trong ánh trăng nhạt, gương mặt ông lộ vẻ bình thản đến lạ. Ông nói rằng đã 100 năm trôi qua kể từ ngày mình chìm dưới dòng sông kia. Sau khi bị oán niệm của ông rất nặng đến mức linh hồn không thể rời khỏi vùng đất này. Suốt nhiều năm, ông chỉ quanh quẩn bên dòng sông, mang theo nỗi hận đối với kẻ đã hại mình. Huyền Tâm Đại Sư lặng lẽ nghe. Lân Vũ nói rằng, một đêm nọ khi oán niệm dâng lên mạnh nhất, ông đã nhìn thấy một luồng ánh sáng trên bầu trời. Trong ánh sáng ấy xuất hiện hình tượng Quan Âm từ bi. Không có lời trách móc, không có trừng phạt, chỉ có một câu hỏi rất đơn giản. Nếu tiếp tục giữ oán hận, ông muốn mang nó theo bao nhiêu kiếp nữa? Câu hỏi ấy khiến ông im lặng rất lâu. Cuối cùng Quan Âm nói rằng, nếu ông muốn hóa giải oán nghiệp, có thể cho ông một cơ hội khác, nhưng cơ hội ấy không phải để báo thù. Ông phải đầu thai làm một sinh linh nhỏ bé, sống ngay trong hồ trước chùa, ngày ngày nghe kinh Phật, cho đến khi oán niệm trong lòng tự tan đi. Lân Vũ nói rằng, lúc ấy ông đã đồng ý, từ đó ông đầu thai thành con cá chép trắng trong hồ của Thanh Tịnh Tự. Ban đầu ký ức kiếp trước chỉ còn lại những mảnh vụn mơ hồ. Nhưng mỗi ngày nghe tiếng chuông, tiếng tụng kinh, trong lòng ông dần dần trở nên bình lặng. Những oán hận từng cháy như lửa cũng bắt đầu nguội dần theo năm tháng. Ông sống trong hồ ấy hơn 100 năm. Mùa đông nước lạnh đến tê buốt, mùa hạ nước ấm đầy rêu xanh, đàn cá trong hồ thay nhau lớn lên rồi chết đi. Nhưng ông vẫn ở lại. Ông không tranh ăn, không rời khỏi bậc đá trước điện Quan Âm, chỉ lặng lẽ nghe từng câu kinh. Có một điều ông vẫn chờ. Lân Vũ nói rằng, trong thâm tâm ông biết người từng hại mình rồi cũng sẽ trở lại nơi này. Nhân quả của đời người giống như dòng nước chảy quanh núi, có thể vòng rất xa, nhưng cuối cùng vẫn trở về điểm cũ. Vì thế ông đợi đến khi một ngày kia, một vị quan tri phủ bước vào chùa. Ngay khi nhìn thấy người đó, ông lập tức nhận ra hình bóng quen thuộc của kẻ năm xưa. Nhưng điều kỳ lạ là lúc ấy trong lòng ông không còn cảm giác hận thù như trước nữa. Thay vào đó chỉ có một nỗi buồn rất nhẹ, giống như nhìn thấy một người lạc đường trong màn sương dày. Ông biết rằng nhân quả đã đến. Huyền Tâm Đại Sư hỏi rằng, nếu vậy, vì sao con cá chép lại bị bắt đi? Lân Vũ khẽ mỉm cười. Ông nói rằng đó cũng là một phần của nhân quả. Khi bị kéo lên khỏi nước, ông biết đời cá của mình đã kết thúc. 3 lần đập đầu vào bậc đá,
trước tượng Quan Âm không phải để cầu xin cứu mạng, mà là để tạ ơn vì đã cho ông cơ hội hóa giải oán hận trong lòng. Sau khi nói xong câu đó, Lân Vũ quay lại nhìn mặt hồ. Ánh trăng phản chiếu trên nước tạo thành một dải bạc dài. Ông nói rằng sau khi mất lần này, oán nghiệp của ông cuối cùng cũng đã tan. Phần còn lại của nhân quả sẽ tự tìm đến người kia. Ngay lúc ấy, trong phủ thành Thanh Lạc, bản án của triều đình dành cho Bá Tài cũng vừa được tuyên đọc. Tất cả chứng cứ về việc tham ô, bóc lột dân chúng đã được xác nhận. Triều đình bãi chức hắn, tịch thu toàn bộ gia sản và giải hắn về kinh chờ xét xử tiếp. Khi bị áp giải ra khỏi phủ, Bá Tài nhìn thấy dân chúng hai bên đường đứng kín. Không ai ném đá, không ai la hét, nhưng ánh mắt của họ khiến hắn cúi đầu không dám nhìn lên. Đêm hôm đó, ở Thanh Tịnh Tự, một chuyện kỳ lạ xảy ra. Một vài tiểu tăng trực đêm bỗng nhìn thấy một luồng ánh sáng mờ xuất hiện trước tượng Quan Âm trong chính điện. Ánh sáng ấy ban đầu chỉ như đom đóm, nhưng dần dần sáng hơn. Từ trong ánh sáng ấy, họ nhìn thấy hình dạng giống như một con cá đang bơi trong không trung. Con cá ấy bay chậm rãi lên cao, rồi trong ánh sáng thoáng hiện hình một người đàn ông chắp tay cúi lại trước tượng Phật. Khoảnh khắc ấy diễn ra rất nhanh, sau đó ánh sáng tan vào bầu trời đêm, chỉ còn lại hương trầm nhẹ nhẹ trong điện. Sáng hôm sau, Minh Tịnh chạy ra bờ hồ theo thói quen cũ. Mặt nước vẫn yên tĩnh như mọi ngày, nhưng cậu không còn cảm thấy trống trải nữa. Giống như có điều gì đó đã được hoàn thành. Vài ngày sau, khi tin tức về việc Bá Tài bị bãi chức lan khắp phủ thành, nhiều người mới nhớ lại câu chuyện về con cá chép trắng. Họ bắt đầu hiểu rằng có những món nợ không phải trong một đời có thể trả hết, có món nợ kéo dài qua nhiều kiếp. Nhưng cũng có những oán hận, chỉ cần một người buông bỏ, thì nhân quả sẽ tự tìm đến người còn lại. Huyền Tâm Đại Sư sau đó cho dựng tấm bia đá bên bờ hồ, để những người đến chùa có thể đọc được câu chuyện cũ. Ông không giải thích nhiều, chỉ nói rằng đó là lời nhắc nhở cho người đời. Bởi trên thế gian này, điều đáng sợ nhất không phải là bị báo thù, mà là khi nhân quả âm thầm chờ đợi suốt nhiều đời, rồi một ngày lặng lẽ quay trở lại. Câu chuyện này, người xưa muốn nhắc nhở rằng nhân quả không phải là điều xa vời. Mỗi lời nói, mỗi việc làm của con người đều giống như một hạt giống gieo xuống cuộc đời. Gieo điều thiện thì sớm muộn cũng gặp điều lành, còn gieo điều ác thì dù có trốn tránh đến đâu, ngày báo ứng rồi cũng sẽ đến. Chuyện được truyền lại không phải để khiến con người sợ hãi quỷ thần, mà để nhắc chúng ta sống lương thiện hơn, biết dừng lại trước tham, sân, si. Bởi đôi khi, chỉ cần một niệm thiện khởi lên đúng lúc cũng có thể thay đổi cả vận mệnh của một đời người. Trước khi khép lại, tôi có một câu hỏi quý vị. Nếu bạn là người chứng kiến câu chuyện này, bạn nghĩ điều gì đáng sợ hơn? Một linh hồn mang oán hận suốt trăm năm, hay chính là việc nhân quả lặng lẽ chờ đợi đúng thời khắc để quay lại? Bạn có tin rằng oán hận nếu được buông bỏ thì nhân quả sẽ tự tìm đến người gây ra lỗi lầm, giống như câu chuyện của Lân Vũ và Bá Tài hay không? Hãy để lại suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận, bởi mỗi góc nhìn đều có thể giúp người khác hiểu sâu hơn về hai chữ nhân quả. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện cổ trang tâm linh như thế này, hãy đăng ký kênh Báo Mộng Nhân Quả và bật chuông thông báo để mỗi đêm cùng lắng nghe thêm một câu chuyện mới. Đôi khi chỉ là một giai thoại nhỏ, nhưng lại khiến chúng ta suy ngẫm rất lâu về cách sống ở đời. Xin nhắc lại rằng, câu chuyện vừa rồi là một tác phẩm hư cấu mang màu sắc nhân quả và nghiệp báo, được biên tập và sáng tạo nhằm truyền tải bài học đạo đức và nhân quả trong đời sống. Nội dung không nhằm khẳng định sự tồn tại của hiện tượng mê tín hay nhắm đến bất kỳ cá nhân, tổ chức nào ngoài đời thực. Bởi điều quan trọng nhất mà câu chuyện muốn gửi gắm có lẽ chỉ là một điều rất đơn giản: gieo điều thiện thì sớm muộn cũng gặp điều lành, còn gieo điều ác thì nhân quả rồi cũng sẽ quay về. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở câu chuyện tiếp theo.